Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại kênh YouTube Siêu Xe Gỗ. Vâng, hôm nay xin mời quý vị và các bạn cùng tôi chế tạo một chiếc Rolls Royce Boxtrail. Dịch sang tiếng Việt có nghĩa là đuôi thuyền các bạn nhé. Vâng, ngoài lề một chút thì chiếc xe này ở nhà sản xuất chỉ làm có 3 chiếc thôi các bạn ạ. Nó có giá lên đến 28 triệu đô. Nếu về Việt Nam thì đâu đó khoảng 2.000 tỷ. Vâng, không để các bạn chờ lâu, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc chế tạo gầm xe. Ban đầu chúng ta phải cắt những cái tấm ván. Những tấm ván này thì có độ dày khoảng 3 cm các bạn nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ gắn những cái tấm ván này lại với nhau để tạo thành sàn của xe. Và bây giờ ta phải làm nhẵn chúng đã. Sau khi có sàn xe rồi thì chúng ta sẽ lắp trục bánh sau. Ở trục bánh sau này thì có đĩa xích và đĩa phanh các bạn nhé. Ok, tiếp đến phần trục bánh trước. Trục bánh trước này chúng ta không thể lắp cố định như bánh sau được, bởi vì chúng ta phải đánh lái sang trái sang phải đấy ạ. Vâng, để lái được thì cần có thước lái. Sau đó thì tôi sẽ hàn một thanh sắt cố định hai cái trục này lại cho nó chắc chắn. Bây giờ ta sẽ lắp trục lái các bạn nhé. Trục lái này tôi sẽ bắt ốc vào cái thanh sắt vừa nãy luôn. Ở phía sau thì chúng ta sẽ lắp đĩa phanh và cung cấp cho xe một động cơ 750W nối với một xích xe máy các bạn ạ. Vâng, để cho xe có thể di chuyển được thì chúng ta sẽ phải làm những chiếc bánh xe. Ban đầu tôi sẽ phải cắt những cái miếng gỗ và ghép chúng lại thành hình tròn. Sau đó thì như các bạn thấy thì chúng ta sẽ sử dụng máy tiện để tạo thành những chiếc bánh xe. Và ngay cả bản thân tôi khi xem lại cái quá trình này lại tôi cũng cảm thấy rất là thú vị. Không biết các bạn cảm thấy như thế nào? Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng đục để tỉa những cái đường gân. Đây là gân của lốp các bạn ạ. Và các bạn nhìn thấy cái đường rãnh ở giữa đấy thì chúng ta sẽ sử dụng một cái lớp cao su để lót vào cho nó êm. Cái lớp cao su này làm từ lốp xe máy các bạn nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ lắp những chiếc bánh xe vào. Đó, các bạn có thể dễ hình dung hai bánh trước. Tôi cắt như vậy để khi mà đánh lái nó sẽ không chạm vào gỗ. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng những cái tấm bìa khá là to để vẽ lên những cái tấm gỗ dày để làm thành xe các bạn ạ. Vâng, sau đó thì ta sẽ cắt bỏ những cái phần thừa đi. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ gắn hai bên thành xe này vào gầm của xe. Vâng, đây là phần đầu xe. Sau đó đến phần đuôi. Đây là lắp cabo các bạn nhé. Phía sau này là cốp ạ, lắp cốp ạ. Và gắn thêm một số miếng gỗ vào nữa cho nó đầy đủ. Bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng một cưa máy. Cưa xích này thì nó có tác dụng cắt rất là nhanh để chúng ta cắt bỏ những phần thừa đi. Giống như chúng ta vẽ một bức tranh ấy, thì bước đầu tiên là phác thảo. Thì cưa xích bước này cũng giống như vậy. Chúng ta sử dụng cưa xích này để chúng ta tạo thành dáng của một chiếc xe. Đó, các bạn có thể thấy nó cắt rất là ngọt và được những cái mảnh gỗ rất là to. Bây giờ các bạn đã nhìn thấy những đường cong rồi. Và ở những cái chi tiết nhỏ hơn thì chúng ta sẽ sử dụng một chiếc máy trà lắp cơ đĩa. Và sau đó thì tôi sẽ phay bỏ những cái chi tiết thừa đi. Và chiếc máy nhỏ này nó rất là cơ động các bạn ạ. Đây là đèn phía trước ạ. Đó, các bạn có thể thấy nhìn phần đầu xe đó, có logo Rolls Royce rất là nổi bật. Bây giờ chúng ta sẽ lắp cửa cho xe. Hai bên cửa đã hoàn thành.
Sau đó thì chúng ta sẽ phay bỏ cái phần hốc của nó. Và vẫn cái chiếc máy trà đó chúng ta sẽ trà nhẫn đi. Đôi khi những cái công việc này có thể lặp đi lặp lại các bạn nhé, để đảm bảo sự chính xác. Đây là đèn hậu ạ. Và bây giờ ta sẽ lắp bản nề cho cửa xe. Cửa xe Rolls Royce thì sẽ mở ngược so với những chiếc xe thông dụng bình thường các bạn nhé. Vâng, đây là núm tay cầm. Núm này thì thường là con mình nó mở thôi, còn mình thì cứ túm cả cánh lôi ra cho nó nhanh. Ok, ta sẽ sử dụng một tấm ván để che đi phần khoang máy. Phần bệ tì tay này thì chúng ta sẽ nhét luôn cần số vào đó. Và những cái phần dây điện thừa bên trong nội thất thì chúng ta sẽ cho gọn vào trong luôn. Vâng, đây là cần số đổi chiều các bạn ạ, để xe có thể tiến và lùi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ làm phần kính lái. Đầu tiên thì tôi sẽ phải khoét những cái rãnh đó để nhét vừa những cái kính các bạn ạ. Kính lái này thì mình sử dụng nhựa mica các bạn nhé. Vâng, đây là gương của xe, gương có thể xoay 360 độ. Theo các bạn thì mình đang làm gì đây? Trông nó giống như một cái đĩa nhỉ? Đây là vô lăng của xe các bạn nhé. Ở bên trong là gỗ sồi màu trắng, và bên ngoài thì mình có cho thêm một cái vòng tròn bên ngoài, đó là gỗ mun các bạn nhé. Gỗ mun này khi mà mới cắt ra thì nó chưa đen đâu, để lâu dần thì nó sẽ đen hơn. Và bây giờ ta sẽ lắp nó lên trục lái. Vâng, và gắn lên logo ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào những cái chi tiết nhỏ hơn. Đây là những hốc gió điều hòa, màn hình cảm ứng, những núm vặn điều chỉnh. Chúng ta sẽ sử dụng một cái mũi khoan khá to để quét cái hốc gầm, đèn bi gầm các bạn ạ. Vâng, đây là mặt ca lăng của Rolls Royce. Rất là đặc biệt mà không một loại xe nào có các bạn ạ. Mặt ca lăng này rất là đẹp và lam tính. Vâng, logo Rolls Royce khá là nổi bật. Các bạn nhìn thấy đó là phần phía sau đó. Cốp xe thì mình có lắp hai cái xi lanh điện, và lát nữa thì các bạn sẽ hiểu mình dùng để làm gì. Ở phía sau lắp cốp này thì sẽ có một cái khoang để đồ ở bản gốc ấy các bạn. Còn ở bản này thì mình cũng dùng để đồ thôi, nhưng mà nó nhỏ hơn nên mình chỉ dùng để những cái ly nước và những cái chai nước. Tí nữa các bạn sẽ nhìn thấy. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ lắp hai bên cửa. Cái lắp cốp này thì nó không mở lên như xe bình thường đâu các bạn. Nó mở lên hai bên giống như là hai cái buồm ấy các bạn. Những công việc này phải đòi hỏi sự chính xác rất là cao, bởi vì khi mà mình đưa nó lên và đóng nó lại, mở ra và đóng vào, nếu không chính xác thì nó sẽ bị vênh các bạn nhé. Vâng, khi nãy thì chúng ta sử dụng máy tiện để tiện những chiếc bánh xe, và trước mắt các bạn thì giống như một chiếc đĩa đúng không? Và bây giờ chúng ta sẽ làm những chiếc la răng cho bánh xe các bạn nhé. Vâng, chiếc máy này sẽ cắt bỏ những cái lỗ thừa đi. Sau đó chúng ta gắn logo vào và phun sơn đen.
Ở bên trong khe thì mình là sơn thêm màu xanh cho nó nổi các bạn ạ. Ở chiếc xe này thì mình chỉ sơn mỗi la răng thôi các bạn nhé. Còn lại là tất cả đều là màu nguyên bản của gỗ. Đó, phần la răng khá là nổi. Vâng, bây giờ để chúng ta có thể ngồi lái được thì chúng ta phải làm ghế. Ở dưới phần ghế ngồi thì nó có những cái đường gân đấy ạ. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng máy trà để phay ở phần chúng ta ngồi mông chúng ta vào đấy ạ. Giống như một chiếc ghế ô tô bình thường thôi, thì có phần đặt mông ngồi và phần lưng tựa. Như các bạn đã thấy hai chiếc ghế, sau đó thì có phần tựa đầu ạ. Vâng, sau khi xong hết các chi tiết quan trọng thì chúng ta sẽ phủ lên xe một lớp sơn mờ. Để cho chiếc xe nhẵn và đẹp hơn thì thường thì tôi sẽ sơn từ 2 đến 3 lớp sơn mờ như thế này. Sau khi sơn xong thì chúng ta sẽ sử dụng giấy giáp để đánh nó đi. Và sau đó lại phun lại, cứ lặp lại như thế khoảng 2-3 lần. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào những bước cuối cùng. Tôi sẽ rải những cái tấm cao su màu đen ở bên dưới cho nó sạch. Và đặt ghế vào trong. Bước cuối cùng là chúng ta lắp đèn và hệ thống điện các bạn nhé. Đó, các bạn có thể thấy đầu xe khi lắp đèn vào thì nó khác hoàn toàn nhá. Và đây là đèn xi nhan ạ. Đây là màn hình ạ. Và tất cả những chi tiết như màn hình, đồng hồ, đèn thì đèn trước, đèn sau, đèn bi gầm, nói chung là tất cả thì chúng tôi đều là sử dụng keo epoxy để tự làm. Đó, phần biểu tượng của Rolls-Royce rất là đẹp. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng chiêm ngưỡng sản phẩm mà chúng ta vừa mới làm xong đấy ạ. Con trai tôi rất là thích chiếc xe này. Nhìn quanh chiếc xe thì các bạn có thể thấy những cái đèn nó rất là lung linh, sẽ làm cho chiếc xe cảm giác nó rất là mềm mại và có hồn. Các bạn cảm thấy như thế nào ạ? Vâng, bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng tôi và con trai tôi đi dạo một vòng nha. Tôi cũng phải công nhận là thiết kế của chiếc xe này thực sự đẹp. Đó là lý do tại sao mà họ lại bán tới 28 triệu đô. Và thực sự thì những người mà sở hữu những chiếc xe này là những người siêu giàu các bạn ạ. Chỉ có mỗi tôi là nghèo thôi các bạn. Tôi và con trai tôi là người thứ tư trên thế giới được sở hữu chiếc xe này các bạn nhá. Vâng, cảm ơn các bạn đã xem hết video. Tôi hy vọng rằng các bạn đã có những trải nghiệm thú vị khi cùng tôi chế tạo ra chiếc xe. Và nếu cảm thấy hay thì đừng quên ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.